Ta sẽ nói qua một chút về sau khi xong cái lô bài ngày mai. Khôi hát trước các bạn, khôi hát mình sẽ làm một cái chúng ta sẽ làm vào một tờ A1 các em nhé, một tờ A1. Chúng ta sẽ làm vào một tờ A1 nhưng mà có nghĩa là như này, chúng ta sẽ làm thì làm vào các tờ A3 thôi. Nhưng mà làm xong chúng ta sẽ cắt nó ra để dán vào một tờ A1. Nói thế là cho các bạn hình dung. Làm xong chúng ta sẽ cắt nó ra để dán vào một tờ A1 để chúng ta nộp bài. Thì chúng ta sẽ có những cái dạng bài nào như sau. Đơn giản thôi, cũng không có gì phức tạp đâu, chỉ là làm thang màu thôi. Chúng ta sẽ bắt đầu, chúng ta sẽ vẽ ba cái, chúng ta sẽ kẻ ba cái dòng như thế này. Đang làm thang sắc độ ấy, các bạn phải luyện cái này trước khi luyện cái này. Ví dụ chúng ta kẻ ba sắc độ như thế này, ba cái thang sắc độ như này, thì ba cái thang này là tương đương với ở đây nó sẽ là như thế này. Ví dụ ô này là mình sẽ hướng dẫn trên này luôn. Ở đây là sẽ là ô đầu tiên là đen này, ô thứ hai là xám này, và ô thứ ba trắng, đúng không? Và hình dung là cách chúng ta sẽ làm. Đây bây giờ mình đặt xa xa tí nhé để cho mọi người dễ nhìn nhé. Chúng ta sẽ làm đầu tiên, chúng ta sẽ làm ba cái thằng này. Làm mỗi cái là mình sẽ làm một tờ A3, sau đó mình làm nhỏ thôi. Sau đó là các em sẽ làm một lô rất nhiều thứ ở đây. Chuẩn bị đây sẽ rất nhiều thứ. Xong chúng ta sẽ dán vào một tờ A1, chúng ta nộp lại. Đây là tức là như cái chỗ này là mình sẽ đánh thang, đúng không? Đánh thang sắc độ. Chỗ này là mình sẽ đánh thang sắc độ như thế này nhá. Và ba cái ô này đều đặt chung một màu. Ví dụ như anh đặt là màu xanh lá. Ba ô này đều đặt chung một màu nhé. Một màu thôi. Đấy, một màu cho ba ô này. Tất tần tật đều là xanh lá hết nhá. Xanh lá. Đây cũng là xanh lá. Cùng một sắc độ màu xanh, chúng ta sẽ test cho ba cái chất khác nhau. Một cái là xám, một cái là đen, một cái là trắng. Tức là chúng ta sẽ hiểu theo hình thức là đen tức là trầm, đúng không? Xám tức là trung tính, và trắng tức là nhã. Đấy, như thế này. Và chúng ta chỉ sử dụng một màu cho ba ô này thôi, và chỉ đẩy thang sắc độ thôi. Anh ơi, ý là cái màu xanh lá đấy trộn đen, trộn xám, trộn trắng, xong rồi đẩy lên thang sắc độ. Đúng rồi, tức là như thế này, chúng ta có ba cái thang sắc độ và chúng ta làm để chúng ta có sự so sánh là cùng một màu xanh lá. Nếu chúng ta làm trầm là trộn đen thì nó sẽ ra cái chất như thế nào. Và tiếp theo cái thang sắc độ thứ hai là cùng một màu xanh lá đấy, nếu chúng ta trộn trung tính tức là trộn xám thì nó ra cái chất như thế nào. Và cái ô thứ ba cũng vậy, đúng không? Cái dải hàng thứ ba, cột thứ ba cũng vậy. Cùng là một cái màu xanh lá đấy, chúng ta sẽ trộn trắng vào các thang sắc độ, nó sẽ ra được cái chất như thế nào. Đó, chúng ta đã hình dung là nhiệm vụ đầu tiên. Tiếp theo chúng ta lại vẽ tiếp ba cột. Ba cột lần này là chúng ta sẽ vẽ hình thức là hai màu cạnh nhau trong vòng tròn màu. Tức là như thế nào? Thứ hai là chúng ta sẽ, cái này sẽ là đặt hai màu cạnh nhau. Chúng ta phải dùng tập trung vào để loát nhá. Hai màu cạnh nhau nhé, hai màu cạnh nhau trong vòng tròn màu. Vòng tròn màu. Chúng ta phải giải quyết hết tất cả những cái này. Đây. Thì ở đây hai màu cạnh nhau trong vòng tròn màu là cho ba cái cột này. Ví dụ như màu đỏ thì nó sẽ đứng cạnh màu cam thì tôi không thích nữa. Bây giờ đỏ đứng cạnh màu tím đi. Đó, tại vì đỏ với cam thì nó cùng nóng với nhau, không có ok lắm. Thì chúng ta đỏ này. Thì ở đây sẽ là tím. Và chúng ta chuyển từ đỏ sang tím, từ tím sang đỏ. Và tiếp theo ở đây sẽ là từ xanh lá này, lục cái này đến vàng. Đấy, cho mọi người hình dung cách làm, tức là chuyển sắc độ ấy.
Thằng này đặt cái màu gốc ở đây này, đặt màu gốc ở đây này, xong chuyển và chúng nó sẽ gặp nhau, đúng không? Và tiếp theo màu này sẽ là, ở đây có hai cặp một nóng một lạnh này. Rồi cặp tiếp theo sẽ là lục lam, lục này, và đây sẽ là lam. Đấy, chuyển từ màu này sang màu kia là nó gần như là màu tương đồng ấy. Đó. Bây giờ tiếp theo nữa chúng ta sẽ làm tiếp một dạng mục nữa, màu bổ túc hay còn gọi là màu đối xứng với nhau trong vòng tròn màu ấy. Màu bổ túc chúng ta lại có 3 cột. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển màu bổ túc, và như thế này chắc là cũng đoán nôm na đây là màu gì rồi đấy nhở. Ví dụ như ở đây là màu xanh lá, là màu lục các em nhá, nhưng mà ghi rõ màu xanh lá luôn cho các bạn dễ hiểu. Đây, ví dụ đây là màu xanh lá thì đối với nó sẽ là màu đỏ. Ok, được chưa? Đối với nó sẽ là màu đỏ. Cặp màu này, cái cặp màu bổ túc này người ta còn có một cái tên gọi, đó là gọi là màu triệt tiêu. Đấy. Chúng ta sử dụng một cái từ màu triệt tiêu, tức là như nào? Nếu như hai cái màu này mà ném hòa trộn vào nhau với một cái lượng nó xem nhau thì nó có khả năng nó biến về màu đen thì nó là màu triệt tiêu, gọi là hết màu luôn ấy, hết sắc luôn ấy, đúng không? Mà màu đen, bản chất đen và trắng nó là trung tính, nó là sắc. Và cặp màu tương phản tức là nó đối nghịch nhau, đúng không? Đối lập hoàn toàn. Đây là cặp màu đối lập hoàn toàn, nên là khi mà hai lượng này mà nó ngang nhau, nó hòa trộn vào nhau, nó sẽ tạo ra cái màu đen. Nhưng mà nói là màu đen nhưng nó không phải là cái màu đen mà nó đen như chúng ta đang dùng đâu nhé. Cái màu đen mà khi nó pha trộn vào nó đen, nó bẩn. Đó, và người ta gọi là màu triệt tiêu nữa. Chúng ta đặt ra khoảng tầm 7 thang sắc độ. Mình họ như vậy. Đây là nhiệm vụ của các bạn. Chưa hết đâu nhá. Đây mới chỉ là khoảng tầm 40% nhiệm vụ thôi. Không, cái này nó nhanh lắm, cái này làm mấy hôm là xong thôi. Nó không phải cái bố cục gì nó ghê gớm cả. Quan trọng là chúng ta phải luyện. Tiếp theo nữa là chúng ta có chuyển màu bổ túc rồi thì chúng ta phải có chuyển màu tương đồng. 13 thang sắc độ nha. Tức là chúng ta chia 13 ô ấy. 13 ô. Đây cũng vậy nhá, 13 ô nhá. Tránh chuyển ít quá nó không hiệu quả. 13 ô. 13 ô. Màu tương đồng ví dụ là ở đây. Đánh hai cái mép ngoài thôi. Còn các ô còn lại chúng ta phải tự hiểu. Ở đây là vàng thì tương đồng với nó này, vàng này. Nhưng mà vàng mà đánh sang cam thì nó là màu bên cạnh quá, thì vàng đánh sang đỏ. Vàng đây là đỏ. Tiếp theo này tím này. Tím thì đánh sang tím với lam thì cũng khác nhau đấy. Tím lam thì ok, tím lam này, lục này. Chuyển vào tương đồng lục vàng được nhé, tại vì lục với vàng nó khác nhau một trời một vực luôn. Đó là màu tương đồng. Mình sẽ chuyển 13 ô, chuyển từ màu này sang màu kia. Đó, vậy ở đây đang có nhiệm vụ, đây là có 4 rồi. Tiếp theo nữa, bây giờ đánh ra ngoài tiếp. Nhiệm vụ tiếp theo nữa là nhiệm vụ về sắc. Cái này có vẻ là hơi khó một chút này. Cái này nó sẽ na ná một chút với cái ở trên, nhưng mà ở đây ở trên có một màu thôi. Bây giờ chúng ta làm nhiều màu, ví dụ như sau. Cột này là đen, cột này là cái liền nhau nhá. Cột này là xám này, cột này sẽ là trắng này. Đây cái liền nhau em nhá. Vậy thì ở mỗi cái cột này chúng ta sẽ đánh làm đôi. Tức như này, cột xám đánh 2,
đổi sắc đi cho các bạn đỡ bị nhầm lẫn. Cột xám đánh 2, cột đen đánh 2, cột trắng đánh 2. Đó. Đánh 2 là như nào? Đây, đánh 2. Đấy, đổi màu đi. Đấy, mỗi cột tức là có 3 cột lớn. Mỗi cột chúng ta đánh 2 sắc. Và đây là cột màu gốc. Cột màu gốc này cho dính vào đây luôn nhá, dính vào luôn. Màu gốc đánh to ra. 6 ô. Đỏ này, cam này, vàng này. Là 3 rồi, còn 3 ô nữa. Đỏ, cam, vàng, lam, lục, tím. Đó. Đấy, chúng ta chỉ làm thế thôi. Có 6 cặp thôi mà. Chúng ta làm 6 cặp màu đấy. Đây là màu gốc của 3 cái cặp nhá. Của 3 cặp 6 màu. Và mình sẽ làm như thế nào? Mình đánh sắc theo hình thức là 1 2. Ví dụ như trong cái dải đen này có 2 cột sắc 1 và sắc 2. Sắc 1 và sắc 2 nha, trong cái dải đen này có 2 cột. Thì sắc 1 và sắc 2, trong dải xám cũng có 2 cột. Cũng sắc 1 và sắc 2. Đó. Và trong dải trắng cũng có 2 cột, cũng sắc 1 và sắc 2. Cái này chúng ta đã hình dung ra cái cách làm chưa? Sắc đấy. Sắc tức là trộn, ví dụ như trong cái cột trong cái hò sắc trắng này đúng không, là nhá này, thì chúng ta sẽ có 2 sắc, hay gọi là 2 thang sắc độ ấy. Màu đỏ này có 2 thang đúng không? Thang 1 và thang 2. Tức là trộn sắc độ trắng số 1 và sắc độ trắng số 2. Còn đến màu xám thì là trung tính ấy, thì trộn sắc độ 1 và sắc độ 2. Màu đen tương tự như vậy và đánh một mạch cho 6 màu này. Và tiếp theo đó là cái vòng tròn 12 màu này. Vòng tròn 12 màu này là chúng ta, nhiệm vụ của chúng ta là 7 chia làm 7 thang sắc độ. Đấy, như thế là chúng ta xong nhiệm vụ của cái tờ A1 sắp tới. Trước khi đây 7 ô nhá. Cái này là chia làm 7 ô nhá. Tất cả mọi người sẽ làm 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7 nhá. 7 ô. Đấy, đây là nhiệm vụ của chúng ta. Tất cả những cái này nó sẽ gói gọn lại trong một tờ A1. Em làm thì làm vào A3, nhưng mà các em phải biết cân nhá. Một tờ A1 thì gồm có bao nhiêu tờ A3 nhỉ? 4 tờ A3. Chúng ta phải chia làm 3 làn. Bố cục nó phải nhìn cho nó chuyên nghiệp nhé. Cái vòng tròn màu nằm ở khu vực này. Đấy, xong rồi cái đen xám trắng đây là khu vực này đây. Đen xám trắng đây là hướng dẫn chia bố cục luôn rồi nhá. Đấy, là khu vực này đây. Còn 1 2 3 4, đây là mỗi cái là 2 làn, được chưa? 1 2 mỗi cái là 2 làn, hợp lý nhá. Đấy, như thế. Đây là khu vực chia bố cục tờ giấy A1. Chúng ta chia như thế để chúng ta làm xong chúng ta dán lên. Để mà làm đến cái này thì kiến thức chúng ta phải có những cái vừa rồi, đúng không? Vừa rồi như vậy, như chuyển màu tương đồng là như thế nào. Thì bây giờ cái này gần nhìn trong vòng tròn màu này là chúng ta biết ngay là cái chuyển màu tương đồng là như thế nào rồi, đúng không? Và chúng ta sẽ học cái chuyển màu như thế này cho nó quen đi. Một bài bố cục đẹp. Không thể nào, nếu các bạn không có cái kiến thức kỹ năng chuyển màu, chuyển sắc độ thì các bạn không thể nào làm được cái bố cục đẹp. Và không hiểu về màu sắc, không hiểu về những cái kiểu sắc mà chúng ta chuyển như thế này trong cái vòng tròn màu. Chuyển màu bên cạnh, đúng không? 2 màu bên cạnh vòng tròn màu thì nó ra những cái sắc như thế nào, màu tương đồng là nó như thế nào. Chúng ta không hiểu được nó thì chúng ta không thể làm màu đẹp được. Nên là các em phải nhớ điều này. Và
cái số 6, bài số 5 và cái bài đầu tiên nó có một chút liên quan đến nhau, nhưng bài cuối cùng là nó quét hết tất cả. Bài đầu tiên là chúng ta học cách trải nghiệm cùng một màu. Cùng một màu sắc thì chúng ta đánh 3 thang trầm, thang nhã, thang xám là trung tính ấy, trầm, trung tính và nhã ấy. Thì có 3 sắc như thế này để chúng ta có cái sự so sánh thằng này các thang của nó màu như thế nào. Còn đây thì nó cũng quét, nhưng mà đây nó quét hết, đúng không? Đây là 6 ô không 12 ô nha, 6 ô nha. 6 ô là tương đương với 3 cặp màu đỏ, cam, vàng, lục, lam, tím. Đó là nhiệm vụ tiếp theo tới. Sau khi chúng ta nộp xong cái 8 bài tập kia, chúng ta sẽ làm cái này. Trước đó chúng ta đã học hóa sắc tương đồng là những màu nào rồi, thì bây giờ nhìn vào trong vòng tròn màu cũng biết hóa sắc tương đồng là những màu nào. Và đây là 9 màu bổ túc. 9 màu bổ túc thì các em cũng phải hiểu đặc tính của 9 màu bổ túc. Màu bổ túc hay còn gọi là cái cặp màu đối lập nhau, đúng không? Trong vòng tròn màu còn có tên gọi là đối xứng nhau, đúng không? Đôi khi người ta hay nói là cặp màu triệt tiêu. Triệt tiêu tức là hai cái màu này mà ngang ngửa với nhau nó tạo thành màu đen, đúng không? Rất xỉn. Vậy thì đó cũng đâu là một trong những cái phương pháp của chúng ta hạ trầm đấy, đúng không? Thay vào chúng ta trộn đen thì chúng ta trộn màu bổ túc, đúng không? Trộn nhiều quá thì nó sẽ bị xỉn thôi. Cũng giống như trộn đen nhiều quá nó sẽ bị xỉn đấy. Đừng quan tâm bố cục vội nhá, đừng quan tâm bố cục vội, là quan tâm đến cái phần ở trên ấy. Thì có cái phần ở trên để nó mới sinh ra cái phần ở dưới. Nó giống câu chuyện nó phải có gốc rồi nó mới đi đến thân, nó mới đến ngọn được. Đừng quan tâm ở dưới vội nhá. Đấy, đấy là dạng như vậy. Đây cái bài đây có cái dạng này đây đó. Thì ví dụ như đây là màu màu vàng này, đúng không? Thì bình thường đối với nó sẽ là màu tím này, đúng không? Thì bây giờ nó đối với nó là màu này, hoặc là đối với nó là màu này. Đó là cặp màu bổ sung, đối xứng bổ sung. Mọi người làm tạo hình rất là kỳ lạ. Tạo hình ở đây là cách điệu, là lược bỏ những thứ không cần đi, chỉ giữ lại đặc điểm của nhân vật thôi. Ví dụ đây chúng ta phải định nghĩa cái này rõ một chút này. Ví dụ đây là tạo hình này, đây cái bài này nói nhiều rồi. Mỗi người sẽ có mỗi cách tạo hình khác nhau, nhưng chúng ta phải giữ lại cái đặc điểm chung của nhân vật. Đặc điểm chung của nhân vật là gì? Mình không cho người ta biết là mình vẽ cái gì thì làm sao mà thành công được. Lúc đấy là không thành công với tạo hình đâu. Đấy, vẽ như thế này mà mình không biết còn trâu nó thì đúng là thật sự. Tạo hình đường nét, chúng ta có ý nghĩa của các đường nét tạo hình như sau. Ý nghĩa của đường nét tạo hình này, cái này mọi người cần phải biết về ý nghĩa của đường nét. Còn mai mốt chuẩn bị tới là chúng ta còn học ý nghĩa của từng màu cơ. Ý nghĩa của từng màu đó là các bạn khối hát nhé. Các bạn khối hát là phải quan tâm ý nghĩa của màu sắc. Màu gì thể hiện sự tươi trẻ, màu gì thể hiện sự năng động, màu gì là như thế nào thì lúc câu chuyện học chúng ta phải tính sau. Để chúng ta học ý nghĩa của đường nét tạo hình. Ví dụ cái đường như thế này, lấy cái màu đậm tí nhá. Cái đường như thế này thì nó mang được cái ý nghĩa là chủ động tích cực. Chủ động tích cực. Đó. Tiếp theo lấy cái nét dày hơn một tí đi. Đường thẳng nằm ngang, thể hiện sự yên tĩnh. Đường này là thể hiện sự yên tĩnh các em nhá.
Mình học mấy cái đường nét này là để cho mình hiểu là khi nào mình sẽ áp dụng nó những cái dạng đường như thế nào cho nó phù hợp từng đề tài, từng nội dung đề tài nhá, nội dung đề tài. Đặc biệt là các bạn đi thi kiến trúc thì các bạn cần phải hiểu được những cái ý nghĩa như thế này thì các bạn mới sử dụng nó mới tốt được nha. Cái này thể hiện sự yên tĩnh. Còn tiếp theo là cái đường vuông góc như thế này. Đấy, nghe cái từ vuông góc là thấy ngay nó mang ý nghĩa kiến trúc rồi đấy. Mình đi thi, bạn nào mà đi thi kiến trúc là hay có cái cụm từ là anh chị hãy thể hiện bố cục mang ý nghĩa kiến trúc. Đấy. Thì đây, đường mà nó có vuông góc như thế này đúng không? Thì đường này có ý nghĩa là vững chắc. Vững chắc. Các em nhìn thấy cái đường này nó được lặp đi lặp lại khi mà các em xem mấy cái bộ phim như kiểu Tam Quốc Diễn Nghĩa ấy. Mà ngày xưa khi mà chiến tranh người ta hay xây những cái thành cao ấy, thì ở trên tượng thành cao thì người ta hay xây kiểu zig zag như thế này, tạo ra sự vững chắc trong kiến trúc. Đấy, đứa nào mà nghiện Tam Quốc Diễn Nghĩa thì sẽ thấy đây. Đấy, ví dụ thêm như này đấy, xong rồi quân lính sẽ đứng ở đây này, nó bắn tên rồi các thứ đấy. Thì cái đường như này, các bạn đi thi kiến trúc ấy là các bạn phải để ý những cái đường này để khi nào mà cái cụm từ là anh chị hãy tạo bố cục mang ý nghĩa kiến trúc là các em sẽ phải thường xuyên đưa những cái này vào rất là nhiều để nó mang cái tính ý nghĩa kiến trúc. Vững chắc nha, cái này là vững chắc. Cái đường mềm mại uyển chuyển nhẹ nhàng như thế này nó mang cái thể hiện sự yếu đuối uyển chuyển. Vậy thì những cái đường này mình sẽ vẽ khi nào? Đấy mới là câu chuyện đúng không? Khi mình vẽ những cái dạng về người mẹ này, hay là thể hiện những cái gì về trẻ thơ này, những cái đề tài về mang cái tính chất về trẻ thơ, ký ức tuổi thơ, thì chúng ta hay sử dụng những cái đường như thế này đúng không? Hoặc là những nó còn mang ý nghĩa sự uyển chuyển nữa. Uyển chuyển thì sông nước thì khỏi nói chuyện rồi, mây gió thì khỏi rồi đúng không? Cái đấy ok rồi, cái đấy bám sát tuyệt đối rồi. Có cái yên tĩnh thì bây giờ sẽ có một đường thể hiện sự ổn định và bất ổn định. Vậy thì đường nào là đường ổn định? Có yên tĩnh rồi thì sẽ có ổn định này. Ổn định này, cái đường vuông góc như thế này thì nó sẽ tạo ra sự ổn định. Vậy thì cái sự ổn định này chúng ta sẽ thường xuyên áp dụng cho cái đề có cái cụm từ là anh chị hãy tạo bố cục mang ý nghĩa kiến trúc, đúng không? Vẫn là cái cụm từ này, ý nghĩa kiến trúc. Kiến trúc nó cần đạt được sự ổn định, kiến trúc nó cần đạt được sự vững chắc. Đó, các em nhớ nhá. Đây là đường mang tính ổn định. Khi chúng ta vẽ cái đề ý nghĩa kiến trúc thì chúng ta phải nhớ mà áp dụng nó vào. Đưa những cái hình ảnh như thế này vào, đưa những cái đường nét tạo hình như thế này vào trong cái bố cục mỹ thuật 2 của chúng ta để nó mang được cái ý nghĩa kiến trúc. Kiến trúc cần sự ổn định, kiến trúc cần sự vững chắc. Vững chắc đây, đúng không? Đây là ý nghĩa kiến trúc này, rất tuyệt vời các em nha. Đây cái này nhá, nhớ đấy. Vậy thì có ổn định thì sẽ có bất ổn định thôi. Đường này sẽ mang tính chất bất ổn định này. Nếu mà đi thi kiến trúc mà người ta bảo là anh chị tạo bố cục thì là nghiêng như thế này, nó tạo ra một cái góc nhọn như này. Đường này là đường ổn định nhá. Viết lại một cái thằng này thôi. Ý nghĩa của nó là đường ổn định. Thằng này là bất ổn định. Khi nào chúng ta sẽ xài và xài nó như thế nào, đúng không? Đấy là câu hỏi của chúng ta. Chúng ta học chúng ta phải áp dụng. Ví dụ như cái đề ổn định này, cái đường ổn định này chúng ta áp dụng nó cho dạng đề mang ý nghĩa kiến trúc là rất ok, đúng không? Còn đề mang ý nghĩa kiến trúc mà các em vẽ những cái đường bất ổn định như này thì thôi nhá, khỏi bàn luôn nhá. Ví dụ một bức tranh mà người ta bảo anh chị hãy tạo bố cục mang ý nghĩa kiến trúc mà các em cứ như thế này,
Chết thật sự luôn. Đó, có hiểu ý không? Đường này nó bất ổn định, không ổn, nhớ nhá. Còn một cái đề mà mang ý nghĩa định trước mà các em vẽ như thế này, ví dụ đường ổn định nha. Đó, chúng ta tạo ra sự ổn định như thế này. Ví dụ đấy, thì lúc nào nó cũng ok. Em hiểu chưa? Nhưng mà như thế này thì lại được nhá. Tại vì đây là tạo ra một hình khối. Ở đây là tạo ra một hình khối nhá. Ở đây là vuông góc này. Đúng không? Sau đó là ở đâu đó mình sẽ tạo ra đường zig zag này. Cái đường mà vững vàng chắc chắn đấy. Đó, ví dụ như này thì đây là những cái đề mà mang ý nghĩa định chung. Đây, ví dụ thể hiện những cái đường vuông góc như này thì nó mang ý nghĩa kiến trúc, thấy chưa? Nó tạo ra một cái ngôi nhà nhá, ngôi nhà trên sông luôn đấy, trên sông luôn đấy các em ạ. Đây này, bóng dòng sông đổ xuống này, thấy không? Xong rồi lại zig zag lại này. Đây là đường vuông góc, đây là đường gọi là cấu trúc vững chãi, đúng không? Đó, chúng ta vừa học về đường nét tạo hình đấy. Thì những cái đường như thế này nó tạo ra được cái thế vuông góc của bức tranh. Đó, thì nó sẽ mang ý nghĩa kiến trúc, nhớ nhá. Còn cái đề bất ổn định này chúng ta xài khi nào? Lại là câu chuyện khi nào chúng ta sẽ xài. Nếu những cái dạng đề ví dụ như mùa hè sôi động đi, mùa hè sôi động đi, mùa hè sôi động mà lại vẽ dạng ổn định là hỏng rồi. Mùa hè sôi động thì mình phải sử dụng toàn những cái đường nét bất ổn định, đúng không? Đường nét nó thậm chí nó còn tạo ra sự tăng động. Nếu như cụ thể như các bạn vẽ lướt sóng đi, lướt sóng mà vẽ ổn định là không đúng rồi, đúng không? Phải, lướt sóng là một cái trò chơi, nó phải mang cái tính chất nó phải giật gân một tí, đúng không? Nó có lên có xuống, có thăng trầm, có nhẹ nhàng. Thì đó là những cái chúng ta hay sử dụng những cái đường như thế này để thể hiện sự bất ổn định. Hoặc là những cái đề tài mang tính chất là chiến tranh đi, ví dụ như anh chị hãy thể hiện lại một cột mốc lịch sử trong văn học trong dân tộc Việt Nam, đúng không? Một cột mốc lịch sử như cột mốc chiến thắng trong Bạch Đằng đi, về chiến tranh, rồi đánh nhau quân địch với quân ta, rồi thể hiện những cái dạng đề chiến tranh như dinh độc lập này, thể hiện máy bay bom giật, bom rung các thứ, rơi các thứ. Thì lúc này câu chuyện chúng ta thường xuyên sử dụng những đường bất ổn định, hãy nhớ lấy điều đó nha, bất ổn định. Đó là từ nãy giờ là chúng ta đang nói về cách áp dụng các đường này trong bố cục như thế nào. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ học đường tiếp theo mình sẽ học đường cội nguồn và đơn giản. Đường cội nguồn đơn giản, cái đường này khó nhá. Cái đường này, đường cội nguồn các em vẽ cẩn thận này, vẽ để ý này. Đường cội nguồn nó giống như một cái ngọn núi thoái vậy. Đấy, nó giống như một ngọn núi thoái các em nhé. Đây là đường cội nguồn. Đường cội nguồn này giống như một ngọn núi thoái, và bút pháp của nó giống như viết chữ ông đồ ấy. Đấy, đây là đường cội nguồn. Vậy thì cái đường cội nguồn này nó sử dụng như thế nào? Đường cội nguồn và đơn giản nhá, cội nguồn đơn giản, đường này là cội nguồn. Thể hiện sự cội nguồn, cũng thể hiện sự đơn giản nữa. Nó có hai ý. Vậy thì áp dụng nó như thế nào? Ví dụ như là chúng ta làm một cái đề về công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Vậy thì cái câu này nó mang một cái ý nghĩa về cội nguồn, về công ơn, đúng không? Đang nói về công ơn của cha mẹ, tức là làm gì cũng phải nhớ đến cội nguồn. Đó, ý nghĩa như dạng đề như thế. Ví dụ nó bảo là anh chị hãy thể hiện một bố cục để nói lên được ý nghĩa của câu trên chẳng hạn, đúng không?
Công tra như núi Lấy Sơn, nghĩa như trong nguồn chảy ra đó, thì chúng ta hay sử dụng những cái dạng nét như thế này, tức là chúng ta sử dụng những cái đường nét như thế này trong bố cục nhiều để thể hiện được sự cội nguồn nhớ ơn, đúng không? Đó là ý nghĩa về đường nét tạo hình đấy. Trong tạo hình không phải là chúng ta cứ vẽ linh ta linh tinh vào đâu các em ạ. Tại sao có rất nhiều bạn học càng lâu vẽ càng đơn giản đấy. Tại vì sao? Khi mà người ta học lâu rồi, người ta có sự cảm nhận thẩm thấu về cái nguyên lý luật về tạo hình, người ta sẽ vẽ cái nào nó ra cái đấy, vẽ nó sạch, nó không dối, nó không có vẽ nhiều thứ nó thừa thãi về đường nét. Và hôm nay là chúng ta đang học về ý nghĩa đường nét tạo hình đấy, thì chúng ta phải vẽ nó thật sự nó đúng xác. Nhắc lại, đề này là dạng nét này là cội nguồn đơn giản, đúng không? Còn có cái đề này là hay nữa này, cái đường nét này hay lắm này. Cái đường đấy là chúng ta hay áp dụng kinh khủng luôn. Cái đường này là đường nam tính hùng vĩ nhá. Đường này nhìn trông rất là thú vị. Cái đường này các bạn hay áp dụng lắm. Nếu mà các bạn biết về ý nghĩa của nó là các bạn áp dụng tuyệt đối. Rất hay cái đường này. Chúng ta hay vẽ sóng biển này, chúng ta hay vẽ núi non này, và thậm chí chúng ta dùng nó vẽ lửa thì rất là tuyệt vời, đúng không? Nam tính đúng không? Hùng vĩ đó, mãnh liệt, tàn bạo, đúng không? Đều là sử dụng đường này. Mãnh liệt, tàn bạo. Nghe cái từ tàn bạo chưa? Đề này đúng áp dụng chiến tranh thì tuyệt vời, đúng không? Rồi. Cái đường này mà áp dụng cho chiến tranh thì rất là tuyệt vời các em nhé. Đường này nam tính này, hùng vĩ này, ví dụ như cái dạng sơn tinh thủy tinh, đúng không? Dạng đề cách điệu về bố cục về sơn tinh thủy tinh. Thủy tinh là gọi là vua chúa dưới nước ấy, đúng không? Sơn tinh là núi đấy, thì cái này áp dụng tuyệt vời lắm nghe em ạ. Kể cả trong trường hợp này nhá, núi và nước đều sử dụng cái đường này. Lúc này nước không được êm đềm. Nếu như trong đề tài chiến tranh mà các em vẽ nước như cái đường yếu đuối mềm mại như thế này là vứt đi, đúng không? Hồi nãy cái đường này đường yếu đuối rồi, đường này đấy, cái đường này là đường yếu đuối này, đúng không? Yếu đuối uyển chuyển. Trong chiến tranh mà các em vẽ như thế này là vứt đi với em nhá, vứt luôn nhá. Tại vì cái đường này nó mang ý nghĩa sự yếu đuối. Vậy thì trong chiến tranh lúc này câu chuyện là vẽ về thủy tinh, đúng không? Thủy tinh đứng ở dưới nước thì câu chuyện nước nó sẽ là như thế này. Nước nó sẽ được áp dụng bằng đường nét tạo hình này. Đây, tạo hình này đây. Thấy những cái đường như thế này. Đây chính là nước biển. Được chưa? Còn sơn tinh thì ở trên núi thì chúng ta cũng vẽ núi bằng những cái đường như này luôn. Đó, chúng ta hiểu về đường nét tạo hình nó là như thế. Đường nào khi nào thì uyển chuyển, khi nào thì chúng ta cần mềm mại uyển chuyển, khi nào chúng ta phải áp dụng những cái đường nét nó phù hợp với đề tài của chúng ta. Đấy, những cái đường này vừa thể hiện là nước, vừa thể hiện là núi đều được, đúng không? Thậm chí là lửa đều được. Nó còn mang tính chất tàn bạo nữa các em. Những cái đường như này còn mang tính chất tàn bạo các em nhé. Tàn bạo tức là chiến tranh ấy. Ví dụ cái đề mà vừa nói là chiến thắng trong Bạch Đằng ấy, cái đề này chiến tranh, đúng không? Thì lúc này các em vẽ sóng biển, đúng không? Đấy, những cái đường như này thể hiện sự chiến tranh các em nhé. Tàn bạo, chết chóc. Những cái dạng đường nét nào mà nó có góc nhọn thì đều mang tính tàn bạo, chết chóc nhé. Và dĩ nhiên rồi, những đường này nó không bao giờ ổn định, luôn luôn là bất ổn định các em nhé. Cái đường nét ghi lại cái tiêu đề rồi.
vừa mới cài lại Zoom. Đề khối H là đề như thế này em này. Đề khối H, cái đề để cho các em biết tại sao nó chết nhá. Đề khối H, đề là anh chị tạo bố cục ý nghĩa kiến trúc. Kiến trúc là nó hay dùng từ này lắm. Đấy, nhưng mà đều nó là sử dụng đường thẳng các em nhá. Sử dụng đường thẳng đấy. Đây là anh là kết hợp là sử dụng đường thẳng. Bố cục máy nghĩa kiến trúc. Đó. Đề này cũng nói nhiều rồi, nhưng mà hôm nay nói về đường nét tạo hình nên là mới nói cho các bạn biết cái này. Anh chị tạo bố cục máy nghĩa kiến trúc bằng đường thẳng, sử dụng bằng đường thẳng. Và có một đồng chí làm như thế này, rất là đẹp các em ạ, làm khá đẹp, làm khá là đẹp luôn. Bạn ấy vẽ nôm na là sẽ là như thế này nha, minh họa thôi, chứ còn vẽ thật lại thì lâu lắm. Tôi cũng phải cố gắng minh họa thật một tí cho các bạn nhìn là không ra. Mà mọi người cứ mang ý nghĩa kiến trúc là mọi người cứ đánh nhà tầng, thành phố thôi. Đây là cái đặc điểm chung mà mọi người hay xài lắm. Trong đầu mọi người suốt ngày cứ nhà tầng, thành phố là ý nghĩa kiến trúc ầm luôn. Ở lớp trước lớp sau cũng tạo ra lớp trước lớp sau rất đẹp. Nói chung là bài làm thì cũng được đấy, đẹp đấy. Nó là đường thẳng các em nhá, đường thẳng, không có đường xiên ở đây đâu nhá. Đấy, đại loại nó là thế. Sau đó cái khu này trống quá thì bạn này sẽ làm biển ở đây. Bạn này làm biển ở đây các em nhé. Khu này trống quá, như kiểu nhìn bức tranh này mình cảm giác như kiểu là mình đang đi du lịch đấy, đang đi du lịch biển ấy. Đó là mấy tòa nhà các thứ này, sau đó là biển sóng vỗ dập dình như này, nhìn trông rất là đẹp. Nói chung là về tô màu thì bạn này tô khá là đẹp các em. Bạn này học 2 tháng cuối thi, học 2 tháng cuối thi. Do là những cái bạn học 2 tháng cuối thi nó hay bị thiếu kiến thức đấy, nó thiếu kiến thức một số về đường nét tạo hình, dẫn tới là nó. Nhưng mà bạn này lại có năng khiếu, có tố chất rất là nhanh, nhưng mà do cũng thiếu kiến thức một chút đấy. Ví dụ như này đó, đề của bạn là đại loại là như thế này, tô màu thì rất là sạch sẽ. Nào các em nói xem, đề này là mang ý nghĩa kiến trúc, các em nói xem, các em vừa được học xong ấy, nói xem là nó sai cái gì nào. Bạn này nói luôn là bạn này được 5 điểm rưỡi, bạn này 5 điểm rưỡi. Nào bây giờ hỏi bạn Nhật Minh đi, bạn Nhật Minh cười rất là tươi, cười rất là tươi. Bạn này được 5 điểm rưỡi. Nào Nhật Minh nào. Dạ. Bạn này sai cái gì? Biển ạ. Hả? Em nghĩ là sai ở biển ạ, cái phần sóng ấy ạ. Tại sao lại sai? Sóng đẹp như thế cơ mà. Tại cách sử dụng đường nét kiểu nó gây bạo lực, gây cảm giác bạo lực chiến tranh các thứ đấy. Bạo lực à? Đường nét kiểu nam tính ạ. Cái này còn ai có ý kiến khác không? Nam tính, còn ai có ý kiến khác không? Bạn này báo trước luôn, bạn này tô màu rất đẹp các em nhá, tô màu cực đẹp luôn. Bạn này có năng khiếu, bạn này là thuộc cơ sở 2 luôn. Bạn này học 2 tháng cuối thi năm 2016 hay là 16 hay sao, 16 hay 18 cái đề này. Thế là còn đồng chí nào ý kiến nào khác không nào? Bạn này sau khi đi thi về
Bạn này bảo em làm đẹp lắm. Em làm đẹp, công nhận là màu sắc nó đẹp, nhưng mà nó bị giống mất cái kiến thức quan trọng của ngày hôm nay, của cái buổi hôm nay đang học cái này. Nào, Hiếu Ngọc nào, nhân vật gọi là đầy hy vọng, nói nhanh lên. Hiếu Ngọc nào. Nghĩ là kiểu ý nghĩa kiến trúc thì nó cần cái sự ổn định à, còn cái yếu tố tạo hình sóng kia thì nó lại cái sự nó đang chuyển động, nó bất ổn định. Đúng rồi, đấy mới là câu mà anh cần nói. Ý nghĩa kiến trúc là nó phải mang tính ổn định, nghe em nhá, ổn định. Hồi nãy chúng ta vừa mới học đường nét tạo hình là gì, là kiến trúc của nó là vuông góc như này là nó mới ổn định, đúng không? Và tại sao cái đề của nó lại, cái đề của nó, bản chất cái đề của nó là đã nói rõ luôn rồi các em ạ. Đề của nó là gì? Anh chị hãy sử dụng đường thẳng tạo bố cục mang ý nghĩa kiến trúc. Đề của nó nói rõ rồi. Mà đường thẳng chúng ta được học là như thế nào? Là có hai loại, thẳng đứng và nằm ngang, đúng không? Đường thẳng chỉ có hai loại thôi, thẳng đứng và nằm ngang thôi. Nhưng ngay cái tên đề nó đã nói tất cả các em sử dụng đường thẳng tạo bố cục mang ý nghĩa kiến trúc. Nhưng đồng chí này ok, vẽ nhà đúng, sử dụng đường thẳng, thẳng đứng và nằm ngang. Nhưng đồng chí này lại đây nghĩ ra đây là đường thẳng. Thứ nhất, vi phạm hai yếu tố. Yếu tố đầu tiên, đây là đường chéo, không phải là đường thẳng. Đó. Yếu tố thứ hai là về đường nét tạo hình, ý nghĩa đường nét tạo hình. Thì những cái đường này nó mang sự gai góc, bất ổn định. Những cái đường này nó chỉ mang được phép áp dụng cho chiến tranh mà thôi. Mà những cái gì bất ổn định thì không được phép đưa vào đề mang ý nghĩa kiến trúc. Đấy, nói nhấn mạnh nha, những cái đường nét tạo hình nào mang tính chất bất ổn định không được phép đưa vào đề mang ý nghĩa kiến trúc. Tại sao? Tại vì kiến trúc cần sự ổn định, vững vàng, chắc chắn. Đó, nhớ các em phải nhớ kỹ cái điều này nhá. Có làm đẹp cỡ bao nhiêu, màu nó có như thế nào đi chăng nữa thì vẫn chết mà thôi. Một loại nét tiếp theo đó là nét ngăn nắp hợp lý. Những cái đường nét ngăn nắp hợp lý này nó cũng na ná với cái đường nét vững chắc là như thế này. Đây này, đây là vững chắc này, các em để ý này, đây là vững chắc này. Những cái đường nét như này là vững chắc nhá, đúng không? Đó, các em có thể áp dụng nó tiếp xúc nhau, đúng không? Lại đánh tiếp như này, được chưa? Đưa vào trong bố cục, được chưa? Thì đây là đường nét vững chắc. Hồi nãy vừa hướng dẫn đường nét này đấy. Rồi các em có thể lặp lại nhiều lần, đúng không? Mình học mình phải mở rộng nó ra. Đấy. Và bây giờ đường nét này là đường nét vững vàng này, đường nét ngăn nắp hợp lý này. Ngăn nắp hợp lý thì nó gần với đường nét vững chắc. Ngăn nắp hợp lý đây, nó chỉ khác nhau một chút là nó đánh cái đầu xuống thôi. Ngăn nắp hợp lý các em nhá, ngăn nắp hợp lý. Đó, nó chỉ khác mỗi cái đánh cái đầu xuống thôi. Đó, chép vào. Đường này là ngăn nắp hợp lý nhá. Và chúng ta chuẩn bị học cao hơn một chút xíu này, cao hơn một chút nữa này. Cũng là đường thẳng, đúng không? Hồi nãy chúng ta học đường thẳng nằm ngang thì là đường thẳng này thể hiện sự bình an,
yên tĩnh, đúng không? Nhưng mà đường thẳng này là đường thẳng mỏng, mỏng nhá. Còn bây giờ đường thẳng mà nó lại đường thẳng đứng, đường thẳng đứng mà nó dày. Cái này là các bạn khối V là hay sử dụng lắm đấy này, các bạn khối V để ý nhá. Đường thẳng đứng mà nó dày, nó dày nhá, nó dày các em nhá, nó dày như này này, nó dày. Đường thẳng đứng mà nó dày, nó đậm thì diễn tả sự cân bằng, diễn tả sự cân bằng, cân bằng. Nhắc lại, đường thẳng đứng mà nó đậm, nó dày thì diễn tả sự cân bằng. Còn đường thẳng nằm ngang mà nó dày, đúng không, thì diễn tả sự ổn định bền vững, ổn định bền vững. Ổn định bền vững hồi nãy là cái đường thẳng nằm ngang nó mỏng thì thể hiện sự bình an yên tĩnh. Cái này nhắc lại, bình an yên tĩnh. Đấy là về đường nét. Các bạn khối V chú trọng nha, các bạn khối V chú trọng nhiều hơn. Đó, còn đường thẳng mà cũng nằm ngang nhưng mà nó dày thì thể hiện sự ổn định bền vững. Đường thẳng đứng mà nó đậm, nó dày, đậm dày nhá, phải ghi đậm dày vào đây, đậm này, dày nét này, thì diễn tả sự cân bằng. Vậy thì còn cái đường xiên nó diễn tả cái gì? Đường xiên đúng không? Những cái đường xiên, đường chéo thế này người ta hay còn gọi là đường dốc ấy. Đường xiên, đường chéo hay gọi là đường dốc nhé. Đường dốc hay là xiên, đúng không? Xiên, chéo là như nhau. Đó. Thì nó diễn tả sự trỗi dậy. Trỗi dậy, sự trỗi. Đó, sự chuyển động, sự trỗi dậy. Trỗi dậy ở đây là như nào? Ví dụ như những cái đề, ví dụ như thể hiện những cái đề như này, những cái đề mang cái tính chất như Olympic này, những cái đề mang tính chất thi đấu này, ví dụ như dạng đề như là, ví dụ như nhỏ nhá, để chúng ta hình dung cái sự trỗi dậy là như thế nào nhá. Cho chúng ta hình dung sự trỗi dậy là như thế nào. Ví dụ như trận bóng đá của Việt Nam đi. Bóng đá Việt Nam mình cứ mấy năm lại tổ chức thi đấu với các nước một lần nhỉ? Em cũng đá bóng à? Dạ, em có đá đâu. Để diễn tả cho cái đường gọi là thể hiện sự trỗi dậy này. Nó giống câu chuyện là cái hình vòng tròn 5 châu lục ấy. Trong các trận đấu bóng đá có vòng tròn 5 châu lục mà có thỉnh thoảng đôi khi có những năm thể hiện các nước đấu rồi Việt Nam cũng tham gia các nước ấy, thì người ta muốn thể hiện những cái ý nghĩa là đưa cái Việt Nam mình, đưa cái nền bóng đá Việt Nam mình vươn ra lớn, biết là ý nghĩa của nó là vươn ra thế giới. Thì cái thời đấy anh có thấy một bức tranh minh họa, một bức tranh minh họa là người ta vẽ thầy bác Hang Seo gì đấy là người lái đò, đúng không? Là người lái đò đưa cả cái đội bóng Việt Nam ra biển lớn, đưa ra biển lớn. Đó là một hình thức minh họa mô phỏng cho ý nghĩa. Hoặc là mỗi lần chúng ta làm cái báo gì đó, báo tường à, đúng rồi, cấp 3 đúng không? Cấp 3, cấp 1, cấp 2, cấp 3 hay làm báo tường ấy, thì chúng ta hay vẽ là người lái đò, đúng không? Người lái đò ở đây là thầy cô, đúng không? Xong rồi những người ngồi trên thuyền sẽ là học trò, đưa ra biển lớn, đại loại là người lái đò, đúng không?
trong kiến trúc ấy, cái hình ảnh tia mặt trời không phải chỉ riêng mình kiến trúc thôi nhá, mà đây là đang nói về ý nghĩa của nó một chút. Các em phải tưởng tượng một chút là cái hình ảnh tia mặt trời nó là đại diện trong thực tế của chúng ta, là mỗi lần xuất hiện một cái tia mặt trời thì nó là một ngày mới, đúng không? Mỗi ngày chúng ta lại xuất hiện một cái tia mặt trời là đại diện cho một ngày mới. Vậy thì trong bố cục tạo hình chúng ta sẽ tư duy nó là khi chúng ta vẽ một cái tia mặt trời như thế thì chúng ta tưởng tượng cho một cái bước ngoặt mới, cho một tương lai mới trong lĩnh vực kiến trúc. Một cái tòa nhà thôi, một cái tòa nhà nó phải tạo hình một chút xíu, đúng không? Phải tạo hình một chút xíu. Ví dụ mình họa bằng hình chữ nhật thôi nha, chứ mà vẽ bằng mấy cái đường kia thì nó hơi lâu, để chúng ta hình dung thôi. Ví dụ như chúng ta vẽ một cái tòa nhà nó có cái gì đấy nó đặc biệt một chút xíu như này, mà cái đề của chúng ta là đề ý nghĩa kiến trúc đó. Vậy thì đây sẽ là biển lớn đây sẽ là biển này, và sẽ có một cái mặt trời như thế này. Xong rồi tại cái mặt trời này chúng ta lại có những cái tia hào quang, ví dụ như thế này, tia hào quang. Các em phải hiểu cái này là đang nói sâu nhất, tại vì sâu nhất về các bạn khối V mạnh hơn. Các bạn khối H thì nếu mà hiểu được điều này, các bạn khối H các bạn sẽ làm bố cục nó sẽ thật sự là có ý nghĩa. Nhưng mà cái này nó mang cái tính chất tư duy nó sẽ hơi dít dắt một chút, hơi sâu một chút, thì các bạn khối V áp dụng nhiều hơn. Người ta gọi là hình ít ý nhiều. Ví dụ như một cái đề như thế này, một cái đề về ý nghĩa kiến trúc mà chúng ta vẽ một cái tòa nhà, một công trình, sau đằng sau nó là một cái tia mặt trời như cái bài mẫu trên đang vẽ đây, rồi ở phía dưới là biển đi, thì lúc này nó sẽ phân tích ý nghĩa là như thế nào. Mỹ thuật 2, các em hình dung là Mỹ thuật 2 nó giống như là văn học vậy. Chúng ta phải phân tích ý nghĩa của tác phẩm. Vậy tác phẩm này có tia mặt trời này, có tia mặt trời, có mặt trời. Mặt trời chúng ta vừa mới nói là mặt trời thể hiện cho một ngày mới, đúng không? Thì đây sẽ là thể hiện cho một tương lai mới, thể hiện tương lai mới của nền kiến trúc, hay là một cái phát minh mới, một cái phát minh mới trong nền kiến trúc. Tức là kiến trúc nó ngày càng đi lên, đúng không? Nhưng mà ở phía dưới thì lại là biến. Thì cái này lại là câu chuyện vừa nói về câu chuyện là người lái đò. Thì cái này là mang ý nghĩa là vươn ra biển lớn. Biển lớn. Câu chuyện này là không mang ý nghĩa là vươn ra biển lớn. Biển lớn ở đây là vươn ra cái gì? Là đưa nền kiến trúc Việt Nam ra thế giới. Đó, ra thế giới gọi là ra biển lớn đấy. Đó. Và cái mặt trời kia, cái câu chuyện mặt trời kia nó không đơn giản nó chỉ là một tương lai mới nữa, mà mặt trời kia nó giống như là một cái gì đó để cái nền kiến trúc của Việt Nam cũng như thế giới hướng tới. Mặt trời chói sáng đấy, cái mặt trời chói sáng đấy, đúng không? Mặt trời chói sáng đấy là đưa mục đích là một cái gì đó bí ẩn mà kiến trúc không những của Việt Nam mà kiến trúc của toàn thế giới phải hướng tới nhá. Đấy, em thấy không? Môn mỹ thuật 2 nó cũng giống như văn vậy, nó cũng có một chút gọi là xến sẩm nha, phân tích, tư duy, logic. Nói vui là nó là có một chút hơi xến sẩm giống văn học, là nó phải phân tích logic với nhau thì nó mới tạo ra một tác phẩm hay. Một tác phẩm hay là một tác phẩm nó có ý nghĩa, chứ không phải là ý nghĩa ở đây là ý nghĩa về phân tích ấy. Chứ không phải nó là một cái tác phẩm hay, nó là một tác phẩm hiện hữu thôi thì chưa đủ nhá. Nó hiện hữu ngay trước mắt mình thì chưa đủ. Một tác phẩm hay nó cần phải có sự ý nghĩa hay, phân tích ra nó cảm thấy nó hay thì cảm thấy nó sâu lắng, nó có ý nghĩa về trong cái đời sống văn minh
xã hội, nó mang cái tính chất khuyên răn, dạy dỗ cho người khác tốt hơn, cho xã hội tốt hơn. Nó cũng giống như tác phẩm nghệ thuật ấy. Cái tác phẩm nghệ thuật đẹp là tác phẩm như thế nào? Nói ngay là một bức tranh đi, đúng không? Một bức tranh đẹp là một bức tranh như thế nào? Là bức tranh mà nó mang tính chất châm điếm xã hội, đúng không? Hoặc là tố giác những cái điều xấu trong xã hội, thì đấy là những bức tranh nó mang ý nghĩa sâu như thế thì nó sẽ đẹp. Và những bức tranh đấy thì nó thường có những cái giá trị về nhân văn, giá trị về giáo dục, văn hóa, xã hội. Thì những bức tranh ấy lúc nào nó cũng có giá trị cao về vật chất. Thay vào chúng ta vẽ cây đa, giếng nước, mái đình, hoặc là chúng ta vẽ cánh đồng lúa, thì chúng ta vẽ những bức tranh nó giống cái câu chuyện mà có những bức tranh là vẽ về những con chim nhốt trong lồng. Những con chim nhốt trong lồng thì nó có một ý nghĩa, đó là cảm giác bị sao nhỉ, bị tù túng, bó buộc, không được thoát ra. Mà nhẽ ra con chim đấy nó phải được vươn cánh bay ra bầu trời, đúng không? Được khám phá nơi này nơi nọ. Nhưng bây giờ mình lại nhốt nó vào trong cái lồng thì nó không có cơ hội khám phá thế giới bên ngoài nó như thế nào, thì cảm giác nó bị bó buộc. Thì những cái bức tranh đấy, nếu như các họa sĩ biết khai thác, vẽ những con chim bị nhốt trong lồng, thì người ta sẽ cảm giác bức tranh ấy nó có ý nghĩa. Và khi những bức tranh nó có ý nghĩa sâu lắng thì nó sẽ có giá trị kể cả vật chất lẫn tinh thần. Đấy, để chúng ta hình dung cái môn này là cái môn mỹ thuật, môn nghệ thuật, thì nó đòi hỏi chúng ta phải phân tích được như thế, chứ không phải đơn giản là các em cứ vẽ những hình ảnh mà nó hiện hữu. Nó giống câu chuyện là vẽ đề tài về giao thông, thì các em cứ vẽ người đi xe đạp rồi đèn đỏ, rồi em cứ vẽ thế. Đó là những cái sản phẩm hiện hữu, nó không có mang cái tính chất răn đe hay là giáo dục, đúng không? Thì đây, cái câu chuyện về ý nghĩa kiến trúc. Ý nghĩa kiến trúc không đơn giản là chúng ta cứ vẽ những công trình, những tòa nhà, những thành phố, mà chúng ta vẽ mọi yếu tố đưa vào bài. Nó phải có ý nghĩa để cho người chấm người ta tưởng tượng ra, người ta tư duy ra, người ta phân tích ra, người ta cảm thấy nó hay thì ok. Nó hay thì nó sẽ có ý nghĩa. Các bạn khối V có một cái đề năm bao nhiêu, lại là một cái đề về ngày đầu tiên đi học. Ngày đầu tiên đi học, một cái đề ngày đầu tiên đi học các em nhé. Đấy, cái đường nét này thôi bỏ qua cái đề ngày đầu tiên đi học đi. Quay lại cái đường nét này để diễn thêm một chút nữa. Nếu như một cái đề mang ý nghĩa kiến trúc mà các bạn sẽ làm như thế này. Chẳng còn biết là các bạn vẽ gì đâu. Nhưng mà tính về đường nét tạo hình ấy, ý nghĩa đường nét tạo hình ấy, người ta sẽ thấy, ví dụ một cái đề mang kiến trúc mà các bạn vẽ như này, thì trong đây những cái đường nét này nó tạo ra được rất nhiều cái hay. Thứ nhất là ổn định, đúng không? Ổn định. Thứ hai nó là mang, thứ nhất là ổn định này. Thứ hai này, nó na ná những cái đường này, vuông góc chắc chắn, đúng không? Ngăn nắp hợp lý. Và những cái đường này lắp ghép lại tạo thành một bậc thang. Một bậc thang. Vậy thì câu chuyện tiếp theo, nếu như giả sử chúng ta có những cái đường nào đó nó đi qua đây, nó đi qua đây, đúng không? Xong rồi chúng ta tô ra một màu đen, một màu trắng, tức là hình âm dương ấy. Cái này đang thiên về các bạn khối V nhiều hơn, nói về ý nghĩa nhá. Một màu đen, một màu trắng, hình âm dương. Thì cái đề này mang ý nghĩa kiến trúc nó rất là sâu, đó là cái nền kiến trúc của chúng ta nó sẽ đi lên từng bậc thang một, từng bước tiến một. Nó mang một ý nghĩa như vậy, đi lên từng bước tiến một. Và nếu bên cạnh đó nó xuất hiện thêm một cái đường này, cái đường trỗi dậy này là cái đường xiên đây này, bên cạnh đó xuất hiện thêm một cái đường xiên, và kết thúc cuối con đường kia, cuối con đường kia nó là một hình tròn, thì điều gì xảy ra đồng chí Bắc?
Đồng chí Bắc giải thích hộ cái bức tranh này. Vũ Phòng Bắc. Nào, Bắc giải thích bức tranh này. Giải thích ạ? Giải thích bức tranh này, nãy giờ những yếu tố này đều nói hết rồi. Giải thích bức tranh này, điều gì xảy ra trong cái bức tranh này. Kết thúc nó là một hình trời. Đấy, bắn đúng hai kia này cho nó rõ nét hơn, cho đồng chí Bắc hình dung dễ hơn. Cái đường xiên thể hiện sự trỗi dậy, vươn lên, vươn xa. Cái bậc thang thể hiện từng bước ngoặt của sự phát triển trong nền kiến trúc. Đề này là đề ý nghĩa kiến trúc, đề này là đề ý nghĩa kiến trúc. Đồng chí Bắc nghiên cứu xem nào, khối V đấy. Nào, Bắc nào, phân tích xem nào. Đang gọi Bắc đấy. Anh đang chưa biết nói nào. Nãy giờ mặt trời nó có ý nghĩa gì? Nãy giờ nói nãy giờ tức là tất cả những yếu tố này trong cái bài này đều phân tích hết rồi. Bây giờ chỉ là lắp ghép lại thôi. Khối V mà bây giờ mà không biết nói như thế nào. Đạt nào, Đạt nãy giờ ngồi nghe phân tích cái xem nó như thế nào. Phân tích cái bức tranh này có ý nghĩa gì Đạt đâu? Đây à? Phân tích đi. Phân tích nào, ok đã. Thầy thứ nhất là mặt trời thì sẽ thể hiện một cái tương lai sáng và một cái vào mỗi buổi sáng thì sẽ không biết diễn đạt như nào nữa. Trong cái nền kiến trúc ấy, khi mà nói về ý nghĩa kiến trúc ấy, là chúng ta đừng có nói cái mặt trời nó là một buổi sáng, thấy chưa? Mà mặt trời nó là một cái phía rất xa, một cái hướng tới một cái sự vinh quang nào đấy, nó tỏa sáng cho cái nền kiến trúc. Nó mang một cái ý nghĩa như vậy. Nó giống như câu chuyện mà chúng ta có một viên kim cương mà chúng ta đang hướng tới điều đấy trong cái lĩnh vực kiến trúc của chúng ta, thì cái mặt trời nó mang một ý nghĩa như vậy. Vậy thì cái đường xiên và cái đường chéo hồi này chúng ta vừa mới được học, và đường xiên đường chéo nó mang cái tính chất sự trỗi dậy. Bây giờ chúng ta cứ tưởng tượng xem, chúng ta cái đề mang ý nghĩa kiến trúc mà chúng ta, cái nền kiến trúc của chúng ta mà không có sự trỗi dậy, đúng không? Thì sẽ không có một cái bước tiến nào, thì chúng ta sẽ, điều gì sẽ xảy ra? Chúng ta sẽ bị tụt lùi so với thế giới. Vậy thì câu chuyện là cái đường xiên kia nó cần một sự vươn lên trong lĩnh vực kiến trúc. Và cái vươn lên đi đâu? Vươn tới cái chỗ ông mặt trời đấy. Vươn tới cái ông mặt trời này là vươn tới cái đỉnh cao nhất mà chúng ta cần đạt được, là sự chói sáng trong nền kiến trúc, đúng không? Vậy thì những cái đường này nó vừa, đường zigzag bậc thang này nó vừa thể hiện được sự ổn định. Nó đã tố giác được sự ổn định rồi, sự ổn định vững vàng chắc chắn, và nó tạo thành một cái hệ thống bậc thang, tức là thể hiện từng nấc thời gian một, từng bước tiến một trong nền kiến trúc.
Việt Nam cũng như nền kiến trúc của cả thế giới nói chung, đúng không? Đang đi lên hướng tới đỉnh cao của vinh quang là đây. Đó, tức là chúng ta phân tích như văn học vậy, chứ không phải là chúng ta cứ vẽ vậy. Thì cái câu chuyện là vẽ như thế nào là đủ, thì mọi đường nét nó phải sạch, nó phải có ý nghĩa. Một bức tranh như thế này là đủ, chứ không phải là câu chuyện các bạn đang hình dung như các bạn khối V ấy. Các bạn khối V cứ đang tưởng tượng nó bị sai ở chỗ này, khối V là vẽ nó đơn giản thôi. Không, nó đơn giản như thế nào cơ? Như thế này là đơn giản này, nhưng mà mọi đường nét trong cái bố cục này nó đều có ý nghĩa cả, và những cái ý nghĩa đấy phải được người ta công nhận. Và làm thế nào để người ta công nhận là đường nét đấy có ý nghĩa, thì chúng ta cả buổi hôm nay chúng ta đang học về ý nghĩa đường nét tạo hình. Đó, cả buổi hôm nay nhá, chúng ta đang học về ý nghĩa đường nét tạo hình đấy, thì đã trả lời được câu hỏi là mình phải vẽ mọi đường nét nó phải có ý nghĩa cơ, chứ không phải là cứ vẽ linh ta linh tinh rồi cứ bảo là vẽ đơn giản thôi. Không ạ, cái đơn giản nó phải như thế nào? Nó sạch, nó có ý nghĩa. Thì đây đang nói thiên về các bạn khối V. Cái tư duy của các bạn khối V nó phải thật sự là sạch sẽ trong cái đường nét tạo hình, và mọi đường nét nó phải có ý nghĩa một chút. Học đường cội nguồn đơn giản, đường cong thể hiện sự yếu đuối nữa. Chúng ta có thể hiện đường cong sự yếu đuối rồi, đúng không? Mỗi lần mà các bạn vẽ những cái đường cong mà cái độ uyển chuyển của nó kém như thế này, thì đường cong này thể hiện sự yếu đuối các em này. Còn đường cong mà nó cứ như thế này thì ok quá, đúng không? Đường cong có nào? Tạm thời chúng ta học được bao nhiêu đường nét tạo hình rồi nhỉ? Bạn nào đếm lại xem nào. Chúng ta học được bao nhiêu đường nét tạo hình rồi? Học được 12 rồi ạ. Người bảo đấy. Ngọc Linh ạ. Ngọc Linh. Hình như anh nhớ lúc đầu cũng là Ngọc Linh, và bây giờ cũng là Ngọc Linh. Những bạn còn lại đâu hết rồi? Những bạn còn lại không biết lên tiếng à? Các bạn còn lại đâu? Hôm nay học hơi nhiều đấy nhỉ? Hôm nay học hơi nhiều. Mười hai đường tương đối à?
Đây, chúng ta tổng quát lại một chút này. Để hôm nay chúng ta sẽ nghỉ sớm. Chúng ta sẽ tổng quát lại một chút, hôm nay chúng ta sẽ nghỉ sớm đấy. Là đối với các bạn khối H, hồi nãy là chúng ta vừa mới chúng ta các bạn khối H đúng không? Hồi nãy là chúng ta sẽ sau ngày mai chúng ta sẽ làm một cái bài kia đúng không? Sau ngày mai chúng ta nhớ là các bạn khối H là những ai mà chưa có làm xong đủ thì nhớ làm cho đủ nhá. Còn thiếu một bài nào thì không có lý do đâu nhá. Nhìn các bạn khối V để rút kinh nghiệm, nhìn tương lai của các bạn khối V vừa rồi đấy, không nó lại đến lúc lại thiếu là mệt mỏi. Tức là nhưng mà chỉ là những bạn nào mà từ hơn 2 tháng trở lên là mới cần niêm yết như vậy. Còn các bạn là mới học thì làm được bao nhiêu thì làm. Các bạn mới học thì làm được bao nhiêu thì làm. Và những bạn nào học trên 2 tháng rồi thì chúng ta mới cần, bạn lớp 12 ấy, thì chúng ta mới cần làm chắc nịch như vậy luôn. Thì các bạn là sau khi mà từ giờ đến tối mai, ai mà làm xong rồi thì nộp luôn nhá. Ai làm xong rồi nộp luôn cho nó thoải mái nhá. Không thì từ giờ đến tối mai là chúng ta nộp đủ. Sau khi chúng ta nộp đủ xong thì chúng ta sẽ đi tới cái lộ trình kia. Lộ trình kia thì thời gian làm bài là cho các bạn rất thoải mái thôi, 1 tuần luôn. Cho các bạn 1 tuần luôn. Thực ra làm cái kia rất là nhanh, làm cái kia cực kỳ nhanh luôn. Nhưng mà tại sao cho những 1 tuần? Cho 1 tuần để cho các bạn cảm nhận được tốt. Các bạn từ từ, các bạn thủng thỉnh làm, các bạn chuyển sắc độ, các bạn vừa làm các bạn vừa tìm hiểu, vừa làm vừa tìm hiểu thì nó mới thấm được. Nên là cho 1 tuần, chứ thực ra cái đấy làm nhanh lắm, mấy cái chuyển thang sắc độ đấy. Kẻ cái thang sắc độ 13 ô đúng không? 13 ô rồi có một cái cuối cùng là 6 ô thôi. Mấy cái đấy làm rất là nhanh, nó không có lâu. Mà mấy cái đấy mà nếu mà nói về lâu nhất ấy, thì mấy cái đấy là chỉ có cái vòng tròn thang sắc độ 7 ô 12 màu ấy là gọi là lâu nhất trong cái đám đấy thôi. Mà nhìn các bạn làm vòng tròn màu thì các bạn biết rồi, là làm vòng tròn màu 12 màu thì khá là nhanh thôi. Có đúng không Phương Linh nhỉ? Phương Linh cơ sở 3 ấy, có đúng không nhỉ? Có đúng là làm rất là nhanh không nhỉ? Cái vòng tròn 12 màu ấy. Cũng tầm anh. Em làm cái vòng tròn 12 màu chưa? Em làm rồi ạ. Làm rồi thì mới hiểu, vòng tròn 12 màu khá là nhanh mà, đúng không? Thang sắc độ ấy nhanh lắm. Còn Ngọc thì làm nhiều rồi đấy. Ngọc thì chắc là làm ngoáy là xong rồi, chắc là tiếng là xong rồi. Hiếu Ngọc ấy, ví dụ Hiếu Ngọc này, Trung Anh có đem nhỉ? Trung Anh họp lại chưa? Đấy, nhiều những bạn nào đã làm rồi rất là nhanh thôi. Loan làm chưa? Loan làm vòng tròn 12 màu chưa? Dạ. Làm vòng tròn 12 màu chưa? Em rồi ạ. Đấy, vậy bây giờ làm lại thấy nó nhanh lắm. Những ai mà đã từng làm rồi thì làm lại nó rất là nhanh. Nhưng mà làm trong vòng tròn 12 màu là làm thang sắc độ nhá. Chúng ta chia làm 7 thang sắc độ em nhá. 7 thang sắc độ chứ đừng có bảo là làm vòng tròn 12 màu xong rồi vẽ cái vòng tròn này. Để chúng ta xóa cái này đi. Chúng ta nét lại cái này cho các bạn hình dung. Các bạn khối H thì sắp tới sẽ làm rất là hay. Các bạn sẽ làm giống như các bạn sinh viên vào trường luôn đấy. Các bạn học như thế nó mới bài bản được. Xong đến khi vào trường các bạn lại làm lại thôi cho các bạn đỡ bỡ ngỡ. Cái vòng tròn 12 màu của chúng ta nó sẽ chia làm 7 thang các em nhá. Chúng ta làm 7 cái vòng như thế này chứ không phải là chúng ta làm 12 màu chúng ta chia cái là xong đâu. Thì trong cái bộ kia thì chúng ta chỉ có một cái vòng tròn này là chúng ta làm gọi là lâu nhất trong cái đám, nhanh nhất, đúng không? Là chúng ta làm như này. Tổng là có 6 bài cho chúng ta. Tổng có 6 bài.
Đấy, các em hình dung là như vậy. Thực ra cái này ấy, nếu mà nhưng mà cũng không có yêu cầu các bạn làm quá nhanh đâu nhá. Các bạn làm chậm chậm thôi để các bạn còn cảm nhận. Thế nên là cho các bạn một tuần, 1, 2, 3, 4, 5, 6, một ô nữa. Cho các bạn một tuần là để cho các bạn từ từ các bạn làm, các bạn cảm nhận đấy. Chứ các bạn đừng có làm một phát làm 2 hôm xong luôn là không được đâu nhá. Làm cứ phải từ từ. Môn màu nó đòi hỏi chúng ta phải có thời gian chúng ta ngấm một tí. Cái này mà các bạn làm ấy trong vòng, nếu mà bạn nào mà dồn một phát là một buổi tối cũng xong. Tại vì mấy cái thang tốc độ kia nó nhanh lắm. Bạn nào mà đã làm có kinh nghiệm chuyển màu rồi ấy thì làm siêu nhanh luôn. Nhưng mà để cho các bạn một tuần, một này, 2 này, 3 này, cái màu số 4 này, 4. Đấy, cái màu này là màu gốc của vòng tròn 12 màu các em nhá. Màu gốc của vòng tròn 12 màu. Nói thế là chắc là hình dung rồi đấy. Những ai mà đã làm rồi thì nói chẳng cần nói cũng hiểu. Những ai chưa từng làm cơ. 1 này, 2 này. Đấy, những ai chưa từng làm cơ mấy đấy. Còn những người đã làm rồi thì nhanh hiểu lắm. Thiếu một vòng tròn màu nữa, đúng không? Thiếu một vòng tròn màu nữa. Đây, 3 này. Thì ở đây cái số 3 của cái thằng này là trắng nhất nhá. Số 3 là trắng nhất, là tông màu nhã nhá. Số 3 là sáng nhất, tông nhã, đúng không? Đấy, còn đây là số 1 của thằng này này. Số 1 ngoài ngoài này, 11 nhá. Số 11 này này là tối nhất của tông trầm. Được chưa? Tối nhất của tông trầm. Này là chỉ đang giải thích cho những bạn mà chưa làm bao giờ thôi. Những bạn đã làm rồi thì hiểu hết rồi. Đấy, xong chúng ta chia, đúng không? Vòng tròn 12 màu là chia như thế này. Đấy, chia 3. Đánh 3 ô 1/4. Đánh 3 ô 1/4. Các bạn phải trải qua những cái bước như thế này chúng ta. Đấy, đây là cái vòng tròn 12 màu thang sắc độ. Cái này là cái làm lâu nhất trong cái đám kia. Cái đám kia thì chỉ nó nhanh lắm, thì sắc độ chả có cái gì cả. Nhưng mà đừng có làm 1-2 buổi tối là xong. Các bạn cứ trải đều ra. Ví dụ một buổi tối các bạn làm 2 thang thôi thì trung bình cho các bạn làm 3-4 hôm. 3-4 hôm. Một buổi tối các bạn làm 2 thang. Thang sắc này, thang sắc kia. Cứ chia làm 3-4 hôm để cho chúng ta có thời gian chúng ta làm cẩn thận. Chúng ta làm ngấm. Làm phải làm cẩn thận. Bây giờ cho một tuần không phải là để làm để cho nó có, mà làm là phải hiểu, làm là để đẹp. Đấy, chứ đừng có làm giống như mấy các bạn sinh viên làm xấu kinh khủng luôn. Tại vì trong quá trình từ đó đánh răng vàng đã trải qua cam rồi, đúng không? Đã trải qua cam rồi. Đó, trộn cái này. Đấy, cái vòng tròn 12 màu này. Nhưng mà làm xấu quá. Làm xấu quá không chấp nhận được. Nhớ là mọi người làm cho đẹp đẹp nhá. Trộn ra ngoài thì trầm nhất, đúng không? Ra ngoài trầm nhất, còn vào trong là sáng nhất, nhưng mà làm xấu quá. Vào cái hệ số 3, cái số 3 là cái màu gốc này, 1, 2, 3. Đây, cái vị trí này đây, cái vị trí số 4 này đây. Cái vị trí số 4 này là cái vị trí mà chúng ta sẽ đặt màu gốc nhá. Màu gốc vòng tròn 12 màu ấy. Đó. Các em làm như thế. Minh họa qua cho các em vậy đi.